Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn bí quyết nấu lẩu cua đồng chuẩn vị. Một nồi lẩu với nước dùng trong veo, ngọt thanh tự nhiên từ thịt cua, hòa quyện cùng chút vị chua dịu của cà chua và béo ngậy của riêu. Bảo đảm với cách làm này, các bạn sẽ tự tay chuẩn bị được một bữa tiệc lẩu chất lượng, thơm ngon, không kém gì nhà hàng, khiến ai thưởng thức một lần cũng phải nhớ mãi. Ở các chợ truyền thống Việt Nam thường có quầy bán cua đồng tươi sống. Mình chọn cua, xong rồi người ta rửa sạch rồi xay trực tiếp tại chỗ. Về nhà mình chỉ cần lọc lại là xong. Còn ở Mỹ thì mình có thể mua cua xay sẵn trong siêu thị. Họ đóng thành bịch rất là tiện. Mua về chỉ cần rã đông rồi mình lọc để nấu ha các bạn. Đi kèm trong mỗi bịch cua xay thường sẽ có một gói gạch cua nhỏ như thế này. Mình lấy ra để riêng ha. Đợt vừa rồi về Việt Nam mình có mang qua những bịch cua đồng đông lạnh như thế này. Người ta lấy cua đồng tươi xay sẵn, chia thành từng bịch hút chân không rồi cấp đông. Mỗi bịch như vậy là 300 gram. Bảo quản trong ngăn đông có thể dùng từ 3 đến 6 tháng. Nên mỗi lần ăn mình chỉ cần lấy ra một bịch để lọc thôi nha, rất là tiện luôn. Hôm nay mình sử dụng cua đồng xay đông lạnh được hút chân không. Mỗi bịch có trọng lượng là 300 gram ha. Mình dùng 2 bịch là 600 gram cua. Lượng này đủ để nấu một nồi lẩu lớn cho khoảng 8 người ăn đó các bạn. Để nấu được một nồi lẩu có phần riêu nổi thành tảng đẹp mắt, nước dùng trong mà không bị lựng cợn hay là dính sạn đó. Công đoạn lọc cua đòi hỏi sự tỉ mỉ một chút nha. Đầu tiên thì mình cho nước lạnh vào, dùng tay bóp nhẹ nhàng để thịt cua tơi ra và hòa vào trong nước. Tiếp theo mình đổ hỗn hợp này qua một chiếc rổ nhặt để mình lọc thô trước ha. Các bạn nhớ bóp nhẹ tay cho nước cua chảy xuống hết. Phần xác cua còn lại trên rổ đó, mình tiếp tục cho thêm nước lạnh vào và nhồi lại thêm vài lần nữa để lấy trọn vẹn phần thịt cua. Cứ lặp đi lặp lại thao tác này cho đến khi thấy phần bã chỉ còn lại xác, vỏ cứng thì mình bỏ đi ha. Tuyệt đối không bóp quá mạnh tay làm bã cua lọt xuống nước dùng đó. Sau khi lọc thô thì mình thu được phần nước cua. Lúc này mình sẽ để nước cua nghỉ khoảng chừng 5 đến 10 phút. Cho các cặn nó lắng xuống hết dưới đáy thau. Sau đó mình nhẹ nhàng rót phần nước trong sang một thau khác. Nhớ là chừa lại phần cặn dưới đáy. Mình lặp lại thao tác rót qua rót lại để lắng như vậy khoảng từ 2 đến 3 lần. Cuối cùng mình lọc nước cua thêm một lần nữa rồi đổ trực tiếp vào nồi nấu. Tổng cộng mình lọc được 4 lít nước riêu cua nha. Mình đun ở mức lửa vừa. Vì trong cua xay đông lạnh người ta đã có cho sẵn một chút muối để bảo quản đó. Nên lúc này mình sẽ không nêm thêm muối vào nồi nước để tránh bị mặn nha các bạn. Mình chuẩn bị một trái cà chua nè, cắt hạt lựu thật nhỏ để khi xào cà chua sẽ nhanh mềm và dễ tan thành sốt. Các bạn bắt chảo lên bếp, cho vào một muỗng canh dầu ăn và một muỗng canh dầu màu điều để cho nước dùng lên màu đẹp mắt ha. Khi dầu nóng thì mình cho hành tỏi băm vào phi thơm. Khi hành tỏi đã dậy mùi thơm rồi thì mình vớt ra 1/4 lượng hành tỏi phi này để lát nữa xào chung với gạch cua nha. Phần hành tỏi còn lại trong chảo, mình trút hết cà chua cắt hạt lựu vào luôn. Xào trên mức lửa nhỏ cho đến khi cà chua chín mềm và tan ra thành hỗn hợp sốt sền sệt thì mình tắt bếp trút sốt ra chén. Mình vẫn sử dụng lại chiếc chảo này, cho phần hành tỏi phi lúc nãy vào lại và tiếp tục trút hết các gói gạch cua nhỏ vào xào cho thật thơm, sẽ giúp khử hoàn toàn mùi tanh, giữ lại hương vị béo ngậy đặc trưng của gạch cua. Xào xong thì mình chia phần gạch này ra làm 2 phần bằng nhau để sử dụng cho 2 mục đích khác nhau ha. Trong quá trình đun thì các bạn phải canh chừng cẩn thận để nước không bị trào ha. Khi nước bắt đầu ấm lên các bạn có thể đảo nhẹ để cua không bị xích đáy. Và cứ để như vậy cho đến khi cua đóng ván ha. Phần thịt cua sẽ kết tủa lại và nổi lên mặt nước thành những tảng riêu rất là đẹp. Lúc này mình hạ lửa nhỏ xuống, dùng vát có lỗ nhẹ nhàng vớt hết phần riêu cua nổi trên mặt nước, cho vào một chiếc tô riêng. Các bạn nhớ thao tác nhẹ tay để giữ cho tảng riêu được nguyên vẹn nha. Bây giờ mình trộn mọc riêu cua. Chuẩn bị ở đây là 250 gram giò sống để làm mọc cho một nửa phần gạch cua đã xào lúc nãy vào cùng. Mình múc 2 muỗng canh riêu cua cho vào tô giò sống. Để viên mọc đậm đà hơn thì mình nêm vào đây nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê đường. Rồi mình nhồi trộn đều tay cho tất cả nguyên liệu hòa quyện vào nhau. Phần riêu cua còn lại trong tô, mình trút hết phân nửa phần gạch cua còn lại lên trên bề mặt. Rắc thêm một chút xíu hành lá cắt nhỏ, một ít tiêu xay và vài lát ớt tươi. Tô riêu này mình sẽ để riêng ha. Khi nào ăn mới dọn ra ăn kèm với lẩu. Ai ăn bao nhiêu thì sắn vào chén rồi chan nước lẩu lên trên. Tiếp tục mình tận dụng lại chiếc chảo xào lúc nãy đó. Mình cho thêm một ít hành tỏi phi vào. Kế đến mình cho thơm và cà chua cắt muối cao vào. Xào sơ trên mức lửa lớn cho dậy mùi thơm. Quay trở lại với nồi nước dùng cua đồng. Mình trút toàn bộ chén nước sốt cà chua hạt lựu đã làm ban đầu vào nồi.
Thêm vào đây nửa lít nước hầm xương để tăng thêm độ ngọt sâu cho nước lẩu. Nếu không có nước hầm xương thì các bạn hoàn toàn có thể thay thế bằng nước lọc cũng ngon. Vì bản thân nước cua đồng đã có vị ngọt đậm đà rồi, mình nêm nếm gia vị luôn. 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu và nửa muỗng canh mắm tôm. 1 muỗng canh mẻ hoặc là giấm gạo cũng được ha các bạn. Lúc này mình bắt đầu vo viên phần mọc riêu cua đã trộn và thả từ từ vào nồi nước đang sôi. Việc pha thêm giò sống sẽ giúp viên riêu giữ được độ mềm, ẩm, ngọt thịt mà không bị khô xốp. Khi thấy những viên mọc nổi lên mặt nước là đã chín rồi đó. Mình trút hết phần thơm và cà chua muối cao vừa xào vào nồi luôn ha. Để nồi lẩu thêm phong phú thì mình dùng nấm rơm tươi đóng hộp, chắc bỏ nước rồi đem xào sơ trên lửa lớn cho nấm thơm. Sau đó trút luôn vào nồi nước dùng. Cuối cùng không thể thiếu là đậu hũ chiên ha. Mình chọn loại đậu hũ cắt vuông, nhỏ đã chiên sẵn như thế này, thả vào nồi để đậu hũ hút no phần nước lẩu ngọt thanh ha. Các bạn nêm nếm lại một lần nữa cho thật là vừa vặn, theo khẩu vị gia đình nha. Rắc thêm một chút hành lá cắt khúc lên trên là nồi nước dùng lẩu cua của mình đã hoàn thiện rồi đó các bạn. Lẩu cua đồng thường được ăn kèm với bắp bò sắc thật mỏng, để khi nhúng vào lẩu thịt sẽ nhanh chín và giữ được độ mềm ngọt. Ngoài thịt bò thì các bạn có thể chuẩn bị thêm mực, tôm, cá hoặc là đập thêm vài cái trứng hột vịt lộn vào nồi lẩu cũng ngon xuất sắc luôn. Rau ăn kèm thì vô cùng phong phú, từ rau muống, rau nhút, mồng tơi, cải thảo cho đến các loại nấm tùy theo sở thích. Món này mình có thể ăn cùng với bún tươi, mì gói hoặc là bánh đa cua đều rất hợp vị. Bày biện cả ra bàn nè. Một mâm lẩu thịnh soạn với nồi nước dùng vàng ươm màu gạch cua, điểm xuyết thêm màu đỏ của cà chua, màu trắng của nấm, đậu hũ và sắc xanh của hành lá. Hương thơm đặc trưng của cua đồng hòa quyện cùng chút mắm tôm lan tỏa khắp căn bếp, thơm lắm luôn các bạn ơi. Bắt nồi lẩu lên bếp nè. Rắc thêm một chút hành phi cho thơm. Khi nước lẩu sôi bùng lên, mình đập hột vịt lộn cho vào, từ từ nhúng các loại hải sản, nấm và rau xanh, rau nhút. Rau nhúng lẩu thì các bạn nhớ là chỉ nhúng vừa chín tới để giữ được độ giòn ngọt mà không làm đục nước lẩu ha. Cho một gắp bún vào chén. Sắn một miếng riêu cua. Gắp thêm một chút rau xanh. Rồi chan nước lẩu nóng hổi lên trên nè. Thưởng thức ngay khi còn nóng nha. Các bạn sẽ cảm nhận được trọn vẹn sự tinh tế của món ăn này. Vị ngọt thanh tự nhiên của cua đồng nè, không gắt vị đường, cũng không ngấy mỡ màng, hòa cùng chút chua dịu nhẹ của cà chua, giấm, làm bừng tỉnh vị giác mình luôn đó. Thỉnh thoảng cắn trúng viên mọc riêu cua mềm xốp, ngọt liệm hay miếng đậu hũ ngậm nước lẩu béo mềm, mọi thứ đan xen tạo nên một tổng thể vô cùng hài hòa. Một nồi lẩu cua đồng nóng hổi, khói tỏa nghi ngút thế này thì cực kỳ lý tưởng cho những ngày trời se lạnh. Cả gia đình hay bạn bè cùng quây quần bên nhau. Hy vọng với cách làm này, các bạn sẽ tự tin trổ tài, mang đến một bữa ăn thật ngon miệng và đầm ấm cho những người thân yêu. Xin chào tạm biệt, chúc các bạn thực hiện thành công và hẹn gặp lại các bạn ở những món ăn tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.